5 câu chuyện Kinh Thánh giúp bạn thành công. Có thể nói, Kinh Thánh Cựu Ước đối với người Do Thái như một kim chỉ nam, như lời giao ước của Thượng Đế với tuyển dân của Ngài. Những câu chuyện trong Kinh Torah như những bài học quý báu được người Do Thái ghi nhớ và mang theo trong hành trình phiêu bạt khắp thế giới. Và qua đó, tạo nên những nguồn cảm hứng cho sự thành công vượt bậc của một dân tộc siêu việt. 1. Môi-se vượt biển đỏ. Có một thời kỳ, dân tộc Do Thái sinh sống trên mảnh đất Ai Cập. Và e dè trước sự lớn mạnh của dân tộc này, vua Pharaon ra lệnh giết các bé trai của dân Israel. Có một cậu bé đã được cứu sống khi mẹ cậu giấu cho đến khi cậu được 3 tháng. Bà lấy một cái giỏ mây và trét nhựa chai để nước không vào được. Rồi bà đặt Moses nằm trong đó, và thả cái giỏ trong đám sậy cao ven bờ sông Nin. Chẳng bao lâu con gái Pharaon xuống sông Nin để tắm. Thình lình nàng thấy cái giỏ trong đám sậy cao. Nàng liền gọi một trong những đầy tớ gái, đi lấy cái giỏ ấy cho ta. Khi công chúa mở nắp giỏ ra thì thấy một em bé xinh đẹp làm sao. Em bé Môi-se khóc, công chúa thấy thương. Nàng không muốn em bé bị giết. Và sau này, cậu bé đã trở thành một người hùng dẫn dắt dân tộc Do Thái, thoát ách nô lệ tại xứ Ai Cập để đi tìm miền đất hứa chỉ với niềm tin mãnh liệt vào quyền năng của Chúa và một cây gậy. Và hành trình của đoàn di dân bị cản lại tại Biển Đỏ, phía sau lưng họ là binh mã của Ai Cập cùng Pharaon đang ồ ạt kéo đến. Mọi việc tưởng chừng là dấu chấm hết đối với đoàn dân thì Đức Chúa phán bảo Môi-se giơ cây gậy ra trên Biển Đỏ. Khi ông làm thế, Chúa khiến cho một luồng gió đông thổi mạnh. Nước biển rẽ ra, và nước dựng đứng lại ở hai bên. Không có nan đề nào không thể hóa giải. Trong khi phần lớn đoàn dân Do Thái đang khiếp sợ quân Ai Cập đang tiến gần thì Môi-se vẫn bình thản như không. Tại sao? Đặt giả thiết, nếu phép lạ không diễn ra trước mắt ông thì số phận của đoàn di dân kia sẽ thế nào? Trong cuộc sống hiện nay, không ít lần chúng ta rơi vào sự bế tắc như rơi vào một đường cùng không lối thoát. Đôi khi, ta tuyệt vọng, tự hỏi làm sao để vượt qua mà đi tiếp, khi trước mặt là muôn vàn khó khăn như biển đỏ, sau lưng kẻ thù truy kích như những việc cấp bách cần giải quyết. Sự căng thẳng, tuyệt vọng trong đời sống công nghiệp hiện nay khiến không ít người rơi vào tiêu cực, như những hội chứng về tâm thần, hay việc chọn cách giải thoát cho chính mình bằng việc từ bỏ cuộc sống tươi đẹp như một cách chạy trốn số phận. Hãy xem cái thần thái của Môi-se trong tình thế lưỡng đầu thọ địch, mà chẳng hề nao núng vì ông có niềm tin tuyệt đối về sự lựa chọn của mình chắc chắn sẽ thành công, từ đó sẽ chọn ra giải pháp. Đó là sự thử thách Thiên Chúa dành cho đức tin của ông, vì nếu ông không tin ông đã đầu hàng kẻ thù hoặc đưa dân mình quay về kiếp nô lệ tại xứ Ai Cập, có ai biết trước được biển đỏ sẽ rẽ nước tạo con đường đi. Như vậy, việc đầu tiên để thoát khỏi mớ hỗn động, bế tắc của bạn trước hết là sự lạc quan và niềm tin vào chiến thắng, tin vào năng lực của bản thân, không bao giờ từ bỏ dù cơ hội chỉ 0.01% cũng phải tin. Cơ hội chỉ đến với người cố công thật sự thay vì phí thời gian cho sự não nề, oán trách. Bạn có hai lựa chọn: hoặc chiến đấu để tồn tại hay từ bỏ và đầu hàng, buông xuôi. Tinh thần càng đi xuống mọi thứ càng tồi tệ hơn, mọi thứ cũng vậy chẳng gì khá hơn. Hãy bình tâm và tự tin. Việc thứ hai là tìm ra giải pháp. Đôi khi, con đường đi nằm chính dưới chân ta nhưng nước biển đã che lấp. Giải pháp đã đập tan bế tắc không phải để trốn khỏi nó mà tìm ra nguyên nhân để đối diện với nó. Ví dụ, bạn đang ngập trong một khối nợ, công ty bạn sẽ khó giữ được trong thời gian tới. Bạn muốn tiếp tục tìm những khoản vay để duy trì nó, hãy mở hướng đi cho mình. Bạn muốn quay lại để tiếp tục làm nô lệ cho nợ nần hay đi tìm vùng đất hứa? Như vậy, ở đây chính là sự tiếc nuối của bạn với khối tài sản làm cho bạn không thoát ra để đủ dũng khí dám vượt biển đỏ làm lại từ đầu. Bởi vậy, chúng ta phải nhận định rõ nguyên nhân để dũng cảm đưa ra giải pháp, đó mới chính là tinh thần không bao giờ đầu hàng. 2. Dũng sĩ Samson, bài học của sự tỉnh thức. Trong giai đoạn đầu, sau thời của Môi-se, người Do Thái đã tiến vào vùng đất hứa là đất Ca-na-an,
là nơi mà Thượng Đế hứa ban cho họ. Tại đây, họ đã không ngừng chinh chiến với những bộ tộc tại đây để tồn tại và gây dựng dân sự mình. Và kẻ thù trực tiếp giao tranh liên miên với họ là dân Philistine. Tuy quân đội ít ỏi, song lúc nào Do Thái cũng có những thủ lĩnh anh kiệt giúp họ chiến thắng và vững vàng trong vùng đất định cư của mình. Một trong những thủ lĩnh đó là dũng sĩ Samson. Kinh Thánh ghi lại rằng Samson được Chúa ban cho sức mạnh, bất khả chiến bại, một người địch muôn người với lời thề rằng, không uống rượu, ăn nho, dùng giấm, đụng vào xác chết và tuyệt đối không được cắt tóc. Samson là nỗi kinh hoàng cho quân Philistine. Chàng mạnh đến nỗi dùng tay không mà xé xác con sư tử, giết cả ngàn quân thù trong một trận, nâng cổng thành nặng ngàn cân. Với khả năng ghê gớm ấy, Samson càng trở nên ngạo mạn, kiêu căng, ra chiều sỉ nhục, xem thường dân Philistine. Như người xưa có câu, hữu dũng vô mưu, xem ra điều này đúng với chàng Samson. Mạnh dùng sức, yếu thì dùng mưu, kẻ thù tìm cách chống Samson bằng mỹ nhân kế. Mật ngọt thì chết ruồi, chàng ta đem lòng yêu một phụ nữ Philistine khác sau khi vợ chàng cũng là người Philistine, bị chính dân ấy giết chết trong lửa. Đó là người xảo quyệt tên Delia. Ả ta nhiều lần tìm cách khai thác cái sức mạnh trời cho của Samson từ đầu những bất thành. Cuối cùng, Ả đành dùng nước mắt để lay động Samson. Quả thật, anh hùng khó qua ải mỹ nhân. Chàng đã tiết lộ tử huyệt của mình là mái tóc. Say ngủ trong vòng tay Delia, chàng đã bị nhân tình cắt đi lọn tóc của mình, như cắt đi sự tương giao với Chúa của Samson. Chàng trở nên yếu đuối trước kẻ thù, bị chúng bắt rồi khoét đi đôi mắt, buộc phải nô lệ khổ sai cho Philistine. Đúng là hùng thiên sa cơ cũng hèn, nhưng chàng đã xin Thượng Đế ban cho mình sức mạnh lần cuối cùng để xô ngã cột đền thờ mà cảm tử với kẻ thù. Chúng ta đã nghe biết bao câu chuyện về mỹ nhân kế như Phù Sai mất nước bởi Tây Thi, Đường Minh Hoàng bất nghĩa bởi Dương Quý Phi, Lữ Bố sa cơ bởi điêu thuyền, hay trong truyện Kiều thì anh hùng cái thế như Từ Hải bởi tin lời Thúy Kiều mà phải chết đứng tức tưởi giữa trận tiền, vì mắc mưu hồ Tôn Hiến. Trong vòng tên đá bời bời, thấy Từ còn đứng giữa trời trơ trơ, khóc rằng, trí dũng có thừa. Bởi nghe lời thiếp nên cơ hội này. Thế mới hay, không ai là vô địch thiên hạ. Trong cuộc sống tồn tại muôn vàn cám dỗ, sự kiêu ngạo và ngủ quên trên chiến thắng là thất bại về sau, như Kinh Thánh sách Châm Ngôn có viết, sự kiêu ngạo đi trước, sự bại hoại theo sau, và tánh tự cao đi trước sự sa ngã. Bởi thế, phải luôn thức tỉnh trước những đam mê, bản lĩnh của người thành công là đây. Tham cái trước mắt mà hỏng đại sự là do không kiềm chế được bản thân. David và Goliath, châu chấu đá xe. Đây là một câu chuyện kinh điển đến nỗi Malcolm Gladwell dùng nó để viết một quyển sách về kỹ năng kinh doanh có tựa là David và Goliath, cuộc đối đầu kinh điển và nghệ thuật đốn ngã những gã khổng lồ. David sinh ra tại vùng Bethlehem, là người con thứ 8 cũng con trai út trong gia đình Isai thuộc chi tộc Judah. Cậu là một chú bé chăn cừu, chỉ có vũ khí là chiếc gậy đi chăn cùng chiếc trành ném đá. Tuy vậy, nhờ tài nghệ khéo léo của mình, David bé nhỏ từng hạ được một con gấu và một con sư tử khi chúng trộm cừu của cha chàng. Dân Philistine lại tấn công Israel. 3 người anh lớn của David bây giờ tham gia trong quân đội của Saul. Một ngày kia cha bảo với David đến mặt trận để thăm các anh mình. Đến nơi giao tranh, chàng bắt gặp một gã Philistine cao to, hung hăng tên Goliath đang chế nhạo quân Do Thái trong suốt 40 ngày. Hết thảy quân Israel đều sợ Goliath vì hắn to lớn lắm. Hắn cao khoảng 3 mét, và hắn sai một người lính cầm thuẫn cho hắn. Không cam tâm nhìn kẻ thù huênh hoang, tự đắc, David nài xin vua Saul cho ra giáp chiến với Goliath. Cậu xuống suối nhặt 5 viên đá bóng láng bỏ vào bao. Rồi chàng cầm trành ném đá ra đối địch tên khổng lồ. Khi Goliath thấy chàng, hắn không thể tin được. Goliath cười nhạo, để ta cho chim và thú đồng ăn thịt thay mày. Còn David điềm tĩnh đáp trả, ngươi cầm gươm, giáo và lao mà đánh ta, nhưng ta nhân danh Đức Giê-hô-va mà đánh ngươi. Hôm nay,
Đức Giê-hô-va sẽ phó ngươi vào tay ta và ta sẽ giết ngươi. Nói xong chàng nhảy bổ tới Goliath, dùng hết sức ném một viên đá bay thẳng trán Goliath, hắn ngã vật xuống đất. David thừa cơ rút gươm hắn vung một phát chém đầu. Thấy vậy quân Philistine như vỡ trận, nháo nhác bỏ chạy. Có thể nói, đây là một câu chuyện tạo cảm hứng cho dân tộc Do Thái trong quá trình phục quốc 3.000 năm sau. Khi cuộc chiến tranh diễn ra với khối Ả Rập, quân đội nhỏ bé của quốc gia Israel non trẻ đã giành chiến thắng thần tốc chỉ trong 6 ngày trước gã khổng lồ 4 nước Ả Rập. Hãy là chính mình. Kẻ yêu không phải lúc nào cũng gặp bất lợi. Bạn hãy chiến đấu như David với sở trường chỉ đơn giản của người chăn cừu. Nhưng cái quý giá nhất của David chính là lòng dũng cảm đương đấu với thử thách khổng lồ Goliath và cách chọn thời cơ ra đòn chí tử quyết định thắng lợi toàn cục. Như người xưa có câu, tiên hạ thủ vi cường, đó là yếu cốt lõi của sự thành công trong công việc, đó là nhanh, mạnh, chính xác. Trong công việc, sự tiến thoái phân vân, làm chậm trễ, không quyết đoán thường dẫn đến những hậu quả. Chúng ta cũng không cần quá sợ hãi trước những người khổng lồ. Những thử thách trong cuộc sống dù lớn đến đâu cũng có cách giải quyết nếu chúng ta nắm bắt được chính xác điểm mấu chốt của vấn đề. Bạn hãy tận dụng cái bạn có chứ không phải cái của người khác. Ví như David không quen dùng gươm nhưng chiếc trành ném đá lại phù hợp với cậu trong tình thế lúc bấy giờ, giúp cậu chuyển cái bất lợi thành cái lợi thế. Bốn, vua Salomon, tìm kiếm sự khôn ngoan. Một vị vua vĩ đại khác của Do Thái khác sau thời David đó chính là con trai ông, vua Salomon. Một vị vua cai trị thông minh và có một quyển sách đã mượn câu chuyện này để hướng dẫn những kỹ năng về hoạt động tài chính. Ông không những là một thẩm phán tài ba mà còn xuất sắc về hành chính, ngoại giao, mậu dịch, kiến trúc và nhiều lĩnh vực khác. Salomon có một số lượng tài sản khổng lồ và được coi là người giàu nhất lịch sử nhân loại. Thời gian ông trị vì là thời gian cực thịnh của vương quốc Israel, đến nỗi nữ hoàng Sê-bê khi đặt chân đến vương quốc của ông đã phải thốt lên. Nhưng trước khi đến đây và thấy tận mắt những điều này thì tôi chẳng tin. Thực ra người ta nói chưa đến được một nửa. Sự khôn ngoan và giàu có của Ngài vượt trội hơn những gì tôi đã nghe. Các bà vợ của Ngài thật có phước. Quần thần của Ngài, những người luôn đứng chầu trước mặt Ngài và được nghe sự khôn ngoan của Ngài, thật phước biết bao. Tương truyền, khi Thiên Chúa hỏi Salomon muốn được Ngài ban cho điều gì, thì ông đã đáp, vậy xin Ngài ban cho con sự khôn ngoan để cai trị dân Ngài đúng cách. Chúa hài lòng về điều mà Salomon xin. Vậy Ngài phán, bởi vì ngươi xin sự khôn ngoan chứ không xin được sống lâu hoặc có nhiều của cải, ta sẽ ban cho ngươi nhiều sự khôn ngoan hơn bất cứ người nào đã sống từ trước tới nay. Nhưng ta cũng cho ngươi điều mà ngươi không cầu xin, cả sự giàu sang lẫn sự vinh hiển nữa. Như vậy, ta có thể thấy Salomon đã khôn ngoan trong cách thỉnh cầu được ban cho sự khôn ngoan. Qua cái tư duy siêu việt ấy, ông đã có mọi điều khác nữa nhờ vào trí tuệ. Salomon đã góp phần răn dạy đời sau bằng việc viết ra sách châm ngôn. Hãy luôn tìm kiếm sự khôn ngoan, tri thức và chăm chỉ. Sách châm ngôn đã đề cao về tri thức và việc chú tâm học hỏi như thế này. Kẻ khôn sẽ nghe và thêm lên sự học vấn, người thông sáng sẽ được rộng mưu trí. Sự khôn ngoan là điều cần nhất, vậy, khá cầu lấy sự khôn ngoan, hãy dùng hết của con đã được mà mua sự thông sáng. Hãy tôn tặng sự khôn ngoan, thì sự khôn ngoan sẽ thăng con lên, làm cho con được vinh hiển, khi con hoài niệm đến. Bí quyết giàu có và thành công của Salomon nằm ở chỗ tư duy luôn tìm kiếm tri thức, coi đó là kho báu quý hơn tất cả những thứ còn lại. Khá nhận sự khuyên dạy ta, chớ lãnh tiền bạc, thà lãnh sự tri thức hơn là vàng chọn lựa, vì sự khôn ngoan có giá hơn châu ngọc, và các vật mình ưa thích hơn hết chẳng sánh bằng nó đặng. Cái truyền thống ấy luôn tồn tại trong dân tộc Do Thái khi họ đề cao việc học tập và rèn giũa tri thức là nền tảng của sự thành đạt. Có thể thấy,
Việc không ngừng học tập đi đôi với việc thành công. Trí tuệ và tri thức là chìa khóa để vượt qua mọi nan đề của cuộc sống. Không chỉ vậy, vua Salomon còn khuyên dân chúng phải luôn cần lao trong công việc. Hỡi người biếng nhác, ngươi còn nằm đó tới bao giờ? Chừng nào ngươi mới ngủ dậy? Ngủ một chút, chợp mắt một chút, khoanh tay nằm một chút, là cái nghèo sẽ đến như tên du thủ du thực, cảnh bần cùng sẽ đột nhập như người có vũ trang. Vậy ta có thể thấy, cái nghèo và sự thất bại cũng song hành với sự ngu dốt và biếng nhác. Năm, Daniel trong hang sư tử, luôn bình tâm. Trong số những người Doái bị bắt ở Juda và bị lưu đày đi Babylon, có một chàng trai trẻ tuổi tên Doái là Daniel, tên Babylon là Ba-tét-sa. Daniel sống vào một thời điểm đặc biệt khi mà hai vương quốc Juda và Babylon đang trên đà suy thoái. Daniel sau này trở thành một trong những tiên tri nổi danh nhưng cũng gây nhiều tranh cãi. Ông là một quan chức cao cấp phục vụ cả hai triều chính Babylon và triều chính kế tiếp là đế quốc Medo-Persia. Daniel tiên đoán những biến cố đã ứng nghiệm từ nhiều thế kỷ trước và những biến cố sẽ xảy ra sau này. Sách Daniel còn nói trước về lịch sử của cả một vùng từ thời ông cho đến ngày Chúa cứu thế Giáng sinh. Bây giờ vua xứ Babylon là một người tên là Darius. Ông thích Daniel vì người rất tử tế và khôn ngoan. Darius chọn ông làm quan đứng đầu trong nước vua. Việc này khiến những kẻ khác trong nước ghen ghét Daniel, vậy này là điều họ làm, họ đi nói với Darius, tâu vua, hết thảy các quan đồng lòng xin vua ra một chiếu chỉ nói rằng trong vòng 30 ngày không ai được phép cầu nguyện thần nào hay người nào ngoài vua. Nếu ai cãi lời, kẻ đó sẽ bị quăng xuống hang sư tử. Nhưng Daniel vẫn cứ cầu nguyện riêng tại nhà như hàng ngày ông vẫn làm, và chiếu theo lệnh vua ông bị bắt, ném vào hang sư tử. Sáng hôm sau, khi vua hỏi xem Daniel còn sống không thì ông đáp, Đức Chúa Trời đã sai thiên sứ Ngài xuống bịt miệng sư tử lại hầu chúng không làm chi đến tôi được. Đối diện với nghịch cảnh, như chúng ta thấy, sự hoạn nạn như là một phần của cuộc sống mà mấy ai tránh khỏi, thế mới có câu họa vô đơn chí, phúc bất trùng lai. Quan trọng nhất là cái tâm thế chúng ta đối diện với nghịch cảnh như thế nào. Tiên tri Daniel vẫn bình thản giữa bầy sư tử chực xé xác ông, cũng giống như sự bình tâm của chúng ta giữa những nỗi khốn khổ, hoạn nạn trong đời sống. Những lúc khó khăn, những thời điểm kinh tế ngặt nghèo, khi việc kinh doanh không phát triển, đau bệnh, buồn rầu, và những cơn khủng hoảng đến với tất cả chúng ta vào lúc nào đó. Nhưng, sự thất bại thật duy nhất trong cuộc đời là không đứng dậy một lần nữa khi chúng ta bị đánh ngã xuống. Nhất thuyết do tâm tạo. Nếu chúng ta coi mọi việc nhẹ nhàng như nước chảy máy trôi, thì có lẽ mọi thứ không đến nỗi quá khiếp đảm. Cũng có khi, trong nghịch cảnh, chúng ta lại tìm thấy cơ hội cho tương lai, như cái cảnh những người Do Thái bị bức hại phải bôn ba khắp nơi nhưng vẫn tìm tòi con đường để tồn tại và phát triển vượt bậc. Tôi lại chợt nhớ đến câu nói bất hủ của nhà soạn kịch Shakespeare, To bear or not to bear. That is question.